để cho cái này nó cháy á? Có trước con có bạn. Có rồi. Trước hôm nay cứ mơ ớ. Cưới sớm quá. Em phải học xong thì em mới cưới vợ. Em phải đi kiếm tiền, em phải kiếm tiền để nuôi em bé. Mặt tâm trạng quá. Rồi. Nào ai ước gì ước luôn đi. Nào như ước gì trẻ tất cả ước đi nhân dịp sinh nhật 20 tuổi của anh Hiếu. Ước anh Hiếu kiếm được nhiều tiền để chia cho mỗi em một cục. Bà thì ước là bà giờ được dự 20 năm nữa bà được dự sinh nhật Hiếu lần nữa. Lần thứ 40. Lúc khi bà 85 tuổi rồi. Nào lại hát thêm một lần nữa nào. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday my dear. Chúc mừng sinh nhật anh Hiếu. Ở đây cả bà kiếm Việt Nam nữa.